Bạn có tin được không? Quy mô doanh thu hàng năm của ngành công nghiệp tình dục Nhật Bản thậm chí còn vượt xa cả ngân sách quốc phòng của quốc gia này. Đừng vội đỏ mặt, vì đây không chỉ đơn thuần là câu chuyện về hormone hay những ham muốn bản năng, mà thực chất là một bộ sử biên niên cô đọng đầy máu và nước mắt về sự biến thiên kinh tế của xứ sở hoa anh đào. Ngược dòng thời gian về 400 năm trước, khu phố lầu xanh nổi tiếng Yoshiwara ra đời không phải ngẫu nhiên, mà nó bắt nguồn từ một chế độ chính trị cực kỳ lạ đời mang tên Sankin Kotai. Để tập trung quyền lực, Mạc Phủ đã ép các chư hầu và hàng vạn võ sĩ phải rời xa gia đình để lên kinh đô sống độc thân. Kết quả là thành Edo bỗng chốc tràn ngập những quý ông sung mãn, thừa tiền nhưng lại thiếu thốn tình cảm. Và tất nhiên ở đâu có cầu thì ở đó có cung. Bước sang thời kỳ Duy Tân Minh Trị, nếu chủ nghĩa tư bản phương Tây phất lên nhờ buôn bán nô lệ da đen, thì thùng vàng đầu tiên của Nhật Bản lại đến từ một sự thật gây sốc: bán chính những phụ nữ trẻ trong nước ra hải ngoại để đổi lấy ngoại tệ, phục vụ cho việc xây dựng đội hải quân hiện đại đầu tiên. Những người phụ nữ ấy được gọi là Nam Dương tỷ. Họ hy sinh cả nhân phẩm cho sự trỗi dậy của quốc gia, để rồi khi trở về lại bị chính đồng bào và người thân hắt hủi trong cô độc. Đến năm 1958, khi luật phòng chống mại dâm chính thức ra đời, tưởng chừng ngành này sẽ bị triệt tiêu, nhưng chính kẽ hở luật pháp đã kích hoạt tinh thần sáng tạo đến mức cực đoan của người Nhật. Đạo luật chỉ cấm việc giao cấu thực thụ. Thế là dưới sự dẫn dắt của tinh thần nghệ nhân, hàng loạt các dịch vụ vùng xám kiểu này kiểu nọ được khai thác triệt để, biến ngành này thành một nền kinh tế trải nghiệm siêu phân khúc, gắn chặt với cả phim ảnh, anime và trò chơi điện tử. Khi bong bóng kinh tế tan vỡ vào những năm 90, Nhật Bản rơi vào 30 năm mất mát, trăm nghề suy tàn, nhưng riêng ngành này lại càng hưng thịnh hơn vì một logic tàn khốc. Khi đàn ông không đủ tiền mua nhà hay cưới vợ, họ chọn tiêu vài đồng lẻ để mua lấy chút morphine, niềm vui rẻ tiền. Đau lòng hơn, đây còn là bể chứa cho sự nghèo đói, nơi những nữ sinh đại học gánh nợ học phí, hay những bà mẹ đơn thân buộc phải xuống biển để mưu sinh. Ngành công nghiệp phong tục Nhật Bản giống như một tấm gương phản chiếu trọn vẹn sự biến đổi từ tham vọng ngút trời sau chiến tranh đến sự hoang mang lạc lối của hiện tại. Lớp màn mờ mosaic mà chúng ta thường thấy thực chất không chỉ che đi cơ thể, mà nó còn che đậy cả những vết sẹo kinh tế khó lành đang âm ỉ cháy trong lòng xã hội Nhật Bản. Xin chào tất cả mọi người, mình là con gái miền Bắc ấy, mình lên đây kiểu chỉ để góp vui thôi.